Thông tin chương trình vừa nhận được, đó là Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai vừa ban hành thông báo về việc thực hiện công tác sửa chữa và nghiên cứu đầu tư nâng cấp, mở rộng tuyến đường nhà máy nước Thiện Tân, gồm đường Hoàng Văn Bổn qua thành phố Biên Hòa và đường Thiện Tân qua địa bàn huyện Vĩnh Cửu. Theo đó, để đảm bảo an toàn giao thông cho người dân dịp Tết, các đơn vị thống nhất đề nghị công ty cổ phần Sonadesi Châu Đức căn cứ hợp đồng đã được ký kết sớm sửa chữa các vị trí hư hỏng trong tháng 1 2024. Sau khi công ty hoàn chỉnh công tác duy tu sửa chữa, Sở Giao thông Vận tải sẽ báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh chấp thuận chủ trương bàn giao lại tuyến đường cho Sở Giao thông Vận tải quản lý. Bên cạnh đó, trong khi chờ tuyến đường được nâng cấp mở rộng, đại diện các sở ngành chính quyền hai địa phương thống nhất kiến nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh giao ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình giao thông tỉnh làm chủ đầu tư thực hiện việc sửa chữa tuyến đường này.